Chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn trên kênh YouTube của mình. Ngày hôm nay mình nhận được một cái nhà để phá các bạn này. Thì ở đây là búa thì không có làm được, tại vì búa đục thì nó sẽ đổ vào nhà người ta. Chính vì vậy hôm nay là đưa máy vào đây để bóp các bạn. Thì sáng giờ mình cũng bóp được khá là nhiều rồi. Đấy, thì hiện tại đây là con đô SanDisk 140 2009 đây bạn này. Nhưng mà cắt đang tính toán phương án là để cho nó sập vào kia. Chỗ này là có một cái nhà bên này là nhà tôn, đằng sau kia kìa có một nhà máy ngói người ta, kế bên kia cũng nhà hàng rào tôn, và ở bên đây cũng bàn thờ bên kia của người ta nữa. Nên cái đoạn bức cuối này rất là khó phá các bạn. Thì cái kẹp này, kìm này thì không xoay trở được, nó không xoay 360 độ được, nó chỉ có xoay theo kiểu là xoay ngang thôi. Sau đây nó chỉ có bóp theo một cái đường thẳng nhất cố định thôi, không có xoay được. Đấy, nó không thể xoay được. Nếu nó xoay được thì nó bóp sang bên hông và nó sẽ ném đi. Đấy, nhưng mà đây thì nó chỉ có bóp được một đường thẳng duy nhất nên rất là khó các bạn này. Thì ở đây là cái góc này là một cái tường, đây có mái tôn các bạn thấy sát này. Ở góc kia thì là đang có tấm bờ rô cả. Đây tấm bờ rô của nhà bên cạnh. Chỉ cần một viên bê tông này nhỏ này rơi vào phát là vỡ thôi các bạn ạ. Đây là làm bóp cái này phá nhà rất là nguy hiểm. Như vậy mình phải thật là để ý và cẩn trọng khi làm ở đây. Thì sáng giờ ở ngoài kia thì đã phá được từ cái góc đằng sau đuôi con máy đến bây giờ đến đoạn này rồi. Đây, bây giờ thì mình anh em chúng tôi là đang phá nốt cái căn nhà này. Phá cái nhà này thì nhà cấp không phải là nhà cấp 4 mà tương tự nó như là cấp 4 các bạn ạ. Nhà cái kiểu một tầng ấy, họ xây lên nhưng mà gần một năm nay họ không ở, nhưng mà một năm nay rồi nhưng mà cái nước chất nó vẫn còn mà đổ mát, bê tông mác cao, sắt xiết họ đang rất là nhiều nên là thành ra là rất là cứng các bạn ạ. Đây, bản thân các bạn nhìn này rất là cứng luôn, cực kỳ cứng. Đây, bóp sáng giờ mình bóp những cái dầm này mãi nó mới vỡ được, tại vì bê tông đây họ đổ khá là chắc. Đấy, đây thì anh em chúng tôi đang thực hiện là bóp hết cái nhà này. Sau khi mình bóp xong ở đây thì mình sẽ xúc và vận chuyển đi luôn. Đấy, thì ở đây là nhận theo kiểu nhận khoán, mình bóp xong thì mình xúc vận chuyển đi luôn. Cái con này xúc ở đây thì chả mấy mà xong đâu, tại vì ở đây là chỗ này chả được mấy xe, chủ yếu phá thì nó lâu thôi. Nhưng mà búa thì không phá đây được bạn, búa mà đục từ ở đây thì rất là khó, nên phải dùng kìm. Đây, phá những chỗ này rất là khó cái là không thật là vừa đổ vào nhà người ta này, mà thứ hai nữa là cần loanh quanh gần hướng vào tiêu ấy, đó là bục tiêu, tại vì nó va vào sắt ấy. Thì cái quan trọng nhất ở đây là gì đấy, ở đây quan trọng nhất ở đây ấy, là mình phải để ý cái trường hợp là đổ đây là có tài vả rồi, tính phương án vả. Rung về không cẩn thận đập vào kia. Ôi không được đâu, đổ sang bên kia đấy. Ấy đằng sau kéo về ấy, Hùng ơi, đằng sau kéo về ấy. Đây các bạn ơi, đây đang kéo này, còn nãy kéo ở kia đã đổ tưa lưa rồi. Không được rồi. Đấy, hiện tại thì vừa xong nó rung tí nữa đổ sang bên kia các bạn ạ. Tí nữa đổ sang bên kia. Còn cái phần này thì tí nữa đổ sang bên này. Cái chỗ này phá rất là khó các bạn này. Đây này, để em xem là tài xế bắt xử lý như thế nào nhá. Xử lý như thế nào đấy, tính chọn phương án cắp cho các bạn. Rồi xong, không được rồi, đổ đấy. Đổ đây là ăn đủ đấy. Bóp nhẹ nhàng thôi, đây phải bóp nhẹ nhàng các bạn ạ. Ở phía đằng sau này là cái ngôi nhà ấy cho các bạn cùng xem nhé. Đây, ở phía sau này là cái ngôi nhà, thấy không? Đấy, ở chỗ ngay kìm các bạn kia là một ngôi nhà. Cái ngay kìm đấy là một ngôi nhà rất là vướng, rất khó làm đấy. Tại vì cái ngôi nhà đấy thì họ xây có lợp mái ngoài rơ. Ở đây chắc là họ che phủ thôi chứ không phải là nhà, che phủ chứ không phải nhà, chỉ có nhà bên này này. Nhưng mà bóp này thì cơ bản là cái dầm này ở trên cái mặt này thì nó rất là cao, rất là dày, khó là bóp một thận nó rung là nó đổ đấy các bạn thấy không? Tường nó du tường cả. Đấy, nên là đòi hỏi phải có kinh nghiệm, có nhiều kinh nghiệm để phá được cái nhà như thế này. Phá cái nhà này đi để họ bán đất và xây nhà mới. Đấy, là đập nhà cũ xây nhà mới. Đấy, tiếp tục phá nhà cũ xây nhà mới đấy. Thì đây là không phải đập bằng búa nữa mà dùng bằng kìm để bóp các bạn ạ. Dùng kìm để bóp. Thì ở đây là cái nhà này họ có 4 cái mái ở bên, còn họ có mỗi cái mặt bằng như thế này thôi.
Còn lại là đây, ôi đằng sau. Đấy, ở đây thì đấy, anh em lại tiếp tục tiến vào để bóp từ từ cái đoạn kia các bạn này. Bóp từ từ cái đoạn kia, tại vì ra nếu mà ở đây các bạn phải để ý là đây là gì, ở đây nó là một cái góc vuông. Khi mà các bạn vặn cái đầu đấy ấy, thì cái bờ tường đối diện bên này nó sẽ đổ sang bên này, và nếu mà các bạn vặn bên này thì ngược lại cái góc vuông kia nó sẽ đổ sang bên kia. Đấy, nên là mình không thể ăn tham là mình phải bóp. Mà ngộ tiếc cái là cái con này thì nó lại không có cái kìm xoay, nếu có kìm xoay thì mình xoay ngang, mình có thể bóp vào ngang về được, nhưng con này không xoay được, chỉ bóp được cái đầu thẳng kia. Đấy, chỉ có được đầu thẳng kia, chính vì vậy nên là rất khó để làm được cái chỗ như thế này. Cái quan trọng là bóp thì đơn giản thôi, nhưng chủ yếu nó vào nhà dân đấy. Đấy, chủ yếu nó vào nhà dân thôi. Như vậy nên là mọi người phải thật chú ý cái vấn đề này. Đấy, bóp này. Nên lại khi mà mình bóp ở đoạn này mình phải thật lưu ý và thật cẩn trọng, tránh trường hợp là có thể ra và rơi vào những cái nhà người ta. Đấy, rồi. Đây, các tài xế vẫn đang nhiệt tình để bóp cái này. Đây, mọi người thấy không? Đây đang bóp hết những cái dầm ở trên máy. Đấy, bóp này. Bóp cái dầm này đi. Mình phải cắt những cái cột này đi thì sau này nó không tiến được. Đấy, bóp cái cột hết. Ở đây thì họ làm cái cột đưa lên để lên tầng 2, nhưng mà do điều kiện tự có thì họ chưa làm tầng 2, và bây giờ họ đang bóp ăn để ăn dần những cái cột này trước. Đấy, mình phải ăn cột cho nó phải dính vào đấy. Thế mà mình ăn cột, đấy trường hợp là khi nó rơi xuống nó va vào máy người ta. Đây, bây giờ là bấu vào đây có thể giật ra, đấy rung rồi, rất là rung luôn, rung cực kỳ rung luôn. Tại vì lúc mà mình bóp mà nó rung rất là nhiều, vừa làm không cẩn thận là nó cần đổ vào đường rồi. Đấy, rung rồi, đường rung rồi, rung rất là rung. Đấy, bây giờ xem nào có tài bác cái giật ra nhé. Còn cái bức bên kia nguy hiểm rồi, có một bức bên kia cực kỳ nguy hiểm luôn. Bên đấy thì hầu như là rất khó để phá. Bên đấy nó sát sườn gỗ này, rồi bên đấy có bàn thờ này và 1, 2, 3 cái máy làm gỗ ấy. Đấy, cắp cái này trước, giật đấy, đấy tính giật đấy, kia. Đổ bên này đấy. Đây, bắt này ăn luôn đấy, giật luôn chưa? Tính là giật một phát là đang tính là giật cái này đổ về luôn các bạn ạ. Nhưng mà đang ăn dần xem có ăn được không. Wow, đợi rung rồi. Ôi, phá nguy hiểm như thế này, ai dám phá đây? Không phải là không dám phá mà bây giờ là trông này. Các bạn là nó vướng cái dầm ạ, đấy, tường nó rung rồi các bạn này, tường rất là rung luôn. Các bạn là cái tường rồi đấy, đấy, nó tường. Đây chủ yếu là cái tường thôi, chứ còn cái nhà bên cạnh này, còn cái tường nó đổ đâu đổ ở nhà người khác là không được rồi. Đây, chọn phương án là gì? Các tảng à? Đây, chọn phương án gì nhá? Ăn luôn à? Đấy, đây sắp luôn à? Chơi sập luôn rồi, các bạn ạ. Thì sau khi phá cái bức tường thứ 2 kia xong rồi thì bây giờ bác Tài có đang thực hiện là biện pháp là phá nốt cái bức tường bên này là cho nó gọn này các bạn này. Đó, thấy không? Đấy, đang ăn nốt bức tường này. Đấy, đang ăn nốt cái hàng rào này là xong. Ở bên kia có cái bức tường bên này nó rất là mềm và yếu. Chính vì vậy nếu mà mình mà phá không cẩn thận là ầm một phát là sẽ đổ vào trong đấy luôn. Đấy, nên là phải cẩn thận, phải ăn cái dầm từ để kéo nó ra, để tránh trường hợp nó đổ hết sang bên kia. Bên này thì là một cái xưởng gỗ này và rất nhiều máy móc ở bên đấy. Đấy, nên là bây giờ là đang ăn nốt cái bức tường này. Đây là một đống sắt phá ra.
Đây là một đống sắt phá ra. Đây là ăn nốt cái khu này các bạn. Đấy, kéo nốt cái góc cạnh thuyền này nó vuông như là xong. Đấy, nó khỏe nhất là đấy, tại vì ở đuôi đấy nó có một cái cột bạn nhá. Ở đuôi đấy nó có một cái cột. Nó khỏe nhất là cái, người ta bảo là khỏe nhất là cạnh góc vuông đúng không? Thì ở đây chính là cái cạnh góc vuông. Nếu mà vậy thì rất là khó phá, vì vậy là mình phải giật cẩn thận thì tránh trường hợp đổ ở kia đấy. Rồi, ok, ngon lành rồi. Rồi vẫn đổ mất ít các bạn, vẫn phải đổ sang nhà người ta một ít, không thể tránh được, tại vì ở đây là cả nguyên một mảng mà làm sao mà có thể là tránh được sai sót. Đó, phá nhà mà những nơi địa hình chật hẹp, nhưng mà như vậy là đã quá cố gắng rồi. Đấy, như vậy là đã tan mang hết rồi bạn này. Thì hiện tại bây giờ là cái căn nhà này thì toàn bộ bốn phía đây thì là anh em chúng tôi đã phá xong rồi. Đấy, phá hết toàn bộ rồi. Thì bây giờ chỉ còn là bóp hết những cái sắt kia ra. Đấy, bóp toàn bộ những cái mảnh sắt kia ra, hoặc là tập trung lại một đống và trở về bán. Còn lại là chạc này thì sau khi mình bóp sắt xong là gọi ô tô vào là Shopee là xong cái này. Thì ở đây là họ chỉ thuê mình là phá nhà và dọn chạc, dọn mặt bằng để cho trả lại cái mặt bằng cho họ để họ làm thôi. Đấy, thì đổ mất ít cái trong kia, đổ mất ít góc kia. Đấy, thì đổ mất ít theo. Để còn có đoạn bờ tường này thì sau này họ xây nhà lại thì họ sẽ phải là xây bù để trả lại cho người ta. Thì giờ mình chỉ có bóp nốt những cái dầm này, những cái dầm cái mái này ra này, tập trung sắp lại một chỗ, và đến tầm chiều tối xúc nốt cái chạc này đi là xong. Đấy, phá đã thành công. Đấy, thì ở bên kia mất một số ít là rơi đất rơi chạc ra. Đấy, kìm này thì nó phá, nó bóp được sắt rất là nhanh. Đấy bạn, đây là một đống sắt đã thành công này. Đấy, đây là một cái con ngõ đi vào này. Đây, một con ngõ đi vào. Đây, máy đang làm việc tại chỗ này. Đây là một cái ngõ đi ra. Đấy, máy sẽ bóp nốt những cái phần còn lại, còn thừa còn lại. Bóp nốt cái phần thừa, phần còn lại là chuyển đi. Rồi, video của mình xin được phép kết thúc tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Nhớ dành tặng cho mình lượt like, lượt đăng ký kênh để ủng hộ cho mình nha. Xin chào, hẹn gặp lại anh em ở các video lần tiếp theo. Anh em chúng tôi sẽ bóp nốt sắt và sẽ chở đi về.